lạnh lùng băng giá. Chúa Giáng sinh chẳng chút ngại ngùng. Chúa Giáng sinh đem tin mừng cứu rồi, cho nhân gian thoát khỏi khổ đau, nhưng con người sao lại quá vô tình. Nhân thế dường như chỉ sống cho mình, chủ quán ngày xưa không nên tiếp Chúa, khiến ngài phải sanh hạ trong chuồng chiên. Hễ rốt đại dương gian ác đạo điên, quá nhiều tham vọng nên lập mưu giết Chúa. Người luôn sống trong vòng danh lợi, kẻ mê say trong lạc thú điên cuồng. Chúa Giáng sinh cứu đời tội lỗi, dẫu con người chống nghịch vô tâm. Ánh sáng Chúa rạng soi tâm tôi, tình yêu ngài chạm đến tim tôi. Cao có hang, chim trời có tổ, con người sao chẳng chỗ gối đầu. Nềm ấm chăn êm con người dành hết, để Chúa sinh ra trong cảnh khổ đau. Chúa từ bỏ thiên đàng xuống nơi trần thế, để làm người cứu rỗi nhân gian. Chúa đã đến để ban ánh sáng, ngài Giáng sinh đem hạnh phúc an bình. Trời cao xuất hiện ngôi sao lạ, báo tin mừng Chúa đã sinh ra. Bác học đông phương đi tìm kiếm, dâng ngài những lễ vật tôn dương. Trên cao vang vọng tiếng thiên thần, sáng danh Thiên Chúa rạng ngời vinh quang. Hôm nay cứu Chúa đã ra đời, đem an hòa cho người bất khổ đau. Mau mau đến tôn thờ chiêm bái, những ai còn trong giấc ngủ say hãy tỉnh dậy đến bên chân Chúa, ngài sẽ ban hạnh phúc muôn đời. Chúa đã đến trong lòng nhân thế, cứu cuộc đời thoát khỏi bên mê. Nhân gian hãy bước quay về, sống trong nhà Chúa muôn bề an.